Tuyệt đối đừng bỏ qua những câu nói nổi tiếng về bất động sản. Nhất cận thị, nhị cận giang, tam cận lộ. Cho bạn nào chưa biết thì đây là những tiêu chí để lựa chọn bất động sản. Nhất cận thị ngày xưa ấy nó là gần chợ, nhưng hiểu rộng ra là gần các khu đô thị, dễ tiếp cận với các tiện ích như là chợ, siêu thị, bệnh viện, trường học, khu vui chơi giải trí. Nhị cận giang nghĩa là gần sông, gần biển. Nếu mà xét về phong thủy ấy, nó tượng trưng cho tài lộc, cho phú quý. Vì vậy gần sông nước là một tiêu chí lớn để lựa chọn bất động sản. Thứ ba ấy là tam cận lộ, nghĩa là nó là có kết nối giao thông thuận tiện, cho nên là ở khi nào mà có cái dự án làm đường ở khu nào ấy là khu đó có đất sốt xình xịch luôn. Nếu bạn đang có nhu cầu đầu tư bất động sản mà chưa biết đầu tư như thế nào cho hiệu quả, hãy liên hệ với Kiên qua phần tiểu sử.